Hi, em xin chào tất cả các bạn đến với clip tiếp theo của em nha. Hôm nay em quay cận cảnh một con cóc độc lạ to bị thương. Con này bị thương rồi bác ơi. Đây, con này bị thương chân rồi bác ơi. Con cái không? Con đã chưa? Con bị thương không? Chặn cái không? Đó, con to chưa? Chạy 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 không? Con ghê chưa? Siêu tu. Vàng ướt luôn này. Chạy không? Chạy không? Cây ngon.